farm dân làng. Trước hết bạn cần một mặt phẳng rộng ít nhất 9 x 9 block cùng với số nguyên liệu như thế này. Bạn có thể tự chọn nên dùng khoai tây, cà rốt hay hạt củ rền. Đầu tiên cần đào hố để đổ nước. Sau đó dùng cuốc xới đất 4 ô và xới cả 4 phía của ô nước. Sau đó kết nối lại, rồi xới tất cả các ô bên trong. 4 ô là khoảng cách tối đa mà nước có thể thấm đẫm vào ô đất ruộng, giúp đất không trở lại thành block đất thường. Với cây trồng, hãy dùng khoai tây, cà rốt hoặc củ rền để trồng. Nhớ chuẩn bị đủ số lượng để trồng hết vào các ô ruộng. Cầm thùng ủ phân đặt ngay cạnh cây để che đi ô nước. Phía trên nó đặt một block bất kỳ để tránh dân làng nhảy khiến đất ruộng bị hỏng. Cắm thêm 4 cây đuốc ở 4 mặt nhằm đảm bảo cây có đủ ánh sáng để phát triển vào ban đêm. Chọn một hướng bất kỳ mà bạn thích. Lấy mốc chính giữa là thùng ủ phân, đặt 2 block ở hai bên. Phía trên đặt một chiếc cửa sập để ngăn dân làng di chuyển qua lại. Bên dưới đập 2 block và thay thế vào đó là 2 chiếc cửa sập, quay vào nhau để bẫy dân làng nhỏ sau này. Ngay bên cạnh đặt mỗi bên 2 chiếc giường. Sau đó dùng block để quây lại. Dùng hàng rào đặt ra để bảo vệ toàn bộ khu ruộng. Tạm thời để lại một ô để có đường đưa dân làng vào. Sau đó đi tìm bắt 2 anh dân làng. Bạn có thể dùng thuyền để đưa các anh vào ruộng. Nếu dân làng không nhận nghề nông dân, hãy phá thùng ủ phân rồi đặt lại. Với dân làng thứ hai chỉ cần thả vào trong ruộng là được. Với kinh nghiệm của tôi luôn luôn để cho dân làng ngủ một đêm trên giường trước. Đến sáng hôm sau, tôi đóng cửa sập để chặn không cho cả hai trở lại giường. Lúc này tôi mới mở 2 cửa sập bên dưới để đào xuống khoảng 5 block. Rồi làm thành một đoạn đường hầm ngắn dùng để dự trữ dân làng. Nếu để nguyên, các bạn sẽ phải chờ khá lâu để dân làng bắt đầu sinh sản. Muốn nhanh hơn, hãy cho các anh ấy vài xe tách đồ ăn và nên cho một dân làng thôi. Và sau đó rất nhanh chóng, các anh sẽ trao nhau ánh nhìn đầy yêu thương, thả tim bay phấp phới để rồi ị ra một thằng trẻ con. Thằng bé hết sức ngây thơ, bám giết theo đít mẹ, cho đến khi không thể cưỡng lại được sự hấp dẫn của chiếc giường để rồi rơi xuống dưới hố. Trong đường hầm lạnh lẽo ấy, nó sẽ sống dưới thân phận nô lệ suốt đời. Máy farm đồ ăn. Với thiết kế này, bạn hoàn toàn có thể biến nó thành máy farm đồ ăn bằng cách đặt một phiến gỗ ở phía dưới, đào 2 ô đất dưới hàng rào để đặt giường đôi, đập cục đất dưới chân cọc gỗ kết nối phễu với giường, và một chiếc nữa kết nối với phễu vừa đặt, rồi dùng hàng rào để quây kín lại. Sau đó vào ngăn cản tình yêu đôi lứa ấy bằng cách đẩy anh dân làng. Nếu đẩy không được thì đấm cho cái. Sao cho anh ấy đứng vào bên trong phiến gỗ là được. Chỉ cần đứng trên phiến gỗ, anh ấy sẽ lập tức bị khóa, không thể di chuyển được nữa. Sau đó bạn cần đặt lên phễu một chiếc đường ray để đặt được chiếc xe mỏ có phễu và phá chiếc đường ray đi. Đặt phía trên xe mỏ có phễu một chiếc cửa sập. Vậy là máy farm đồ ăn đã hoàn thành. Từ đó trở đi, sau những giờ cày cấy mệt mỏi, anh nông dân lại chia sẻ đồ ăn của mình cho anh dân làng. Nhưng tất cả đều bị chúng ta trấn lột sạch sẽ. Farm kinh nghiệm từ lồng triệu hồi. Đầu tiên các bạn cần tìm lồng triệu hồi của zombie hoặc skeleton sau khi đã chuẩn bị số vật liệu như thế này. Trước khi làm bất cứ việc gì, hãy chắc chắn cắm đuốc ở 4 phía xung quanh của lồng triệu hồi để đảm bảo quái vật không xuất hiện trong quá trình làm farm. Sau đó đếm từ lồng triệu hồi ra 4 block theo 4 hướng.
rồi phá bỏ tất cả các block phía trong để tạo thành một căn phòng rộng 9, dài 9 và cao 3 block. Nhớ bịt lại các block trên tường nếu bị hở. Đặt một tấm phiến gỗ, đá hoặc bất kỳ vật liệu nào ở trên lồng triệu hồi. Phía dưới sàn hãy đào sâu xuống 3 block với kích thước là toàn bộ căn phòng. Độ sâu 3 block này để chắc chắn zombie hoặc skeleton không bị vướng đầu vào lồng triệu hồi. Sau đó hãy đổ 4 xô nước vào 4 góc của căn phòng để tạo thành một hình phễu từ nước, đẩy mọi thứ vào phía giữa phòng. Từ block đó hãy đào thẳng xuống 11 block. Cắm một chiếc đuốc ngay dưới chân để đánh dấu và bắt đầu đào ra một căn phòng nhỏ cao 3 block. Các chia còn lại thì tùy sở thích của các bạn. Cắm thêm 1 đến 2 chiếc đuốc nữa. Dùng block bất kỳ đặt 2 ô bên cạnh vị trí quái rơi xuống. Bên dưới đặt 2 phiến gỗ hoặc phiến bằng vật liệu bất kỳ. Tiếp theo, thay thế chiếc đuốc đánh dấu bằng một cục thạch nhũ. Thạch nhũ sẽ giúp tăng gấp đôi sát thương khi rơi. Chỉ với nó chúng ta sẽ không phải đào một đường hầm dài để rút máu quái nữa. Sử dụng thêm 2 chiếc cửa sập để ngăn những con zombie baby có thể thoát ra được. Từ vị trí viên thạch nhũ đếm ra 8 block. Sau đó sử dụng 12 chiếc thang để tạo đường, đào lên trên. Khi hết thang, đào thêm 2 ô. Quay ngược lại, đào vào để trở lại bên trong lồng triệu hồi. Đi vào trong, phá trước 3 chiếc đuốc. Chiếc cuối cùng sẽ phá sau khi đứng ở vị trí an toàn, để lồng triệu hồi bắt đầu sản sinh ra quái. Hãy chắc chắn phá mọi nguồn sáng nếu có bên trong phòng đặt lồng triệu hồi, để quái sinh ra với số lượng tối đa. Và nhớ bịt lại tường. Giờ bạn chỉ cần đánh quái bằng tay 3 lần, quái sẽ chết. Và lũ zombie baby cũng không thể thoát được ra ngoài. Tất nhiên, hãy đứng ở vị trí an toàn để bắt đầu farm kinh nghiệm vô hạn từ lồng triệu hồi. Máy farm sắt kiểu mới. Đầu tiên, bạn cần tìm một nơi bằng phẳng. Đặt block tạm lên cao 7 block. Sau đó là một block bằng vật liệu không bị cháy. Chọn một hướng bất kỳ, đặt thêm 5 block tạm. Đặt 2 chiếc giường ở hai bên. Phá block tạm ở giữa đi. Đặt thêm một block cuối giường đối diện để đặt thêm một chiếc giường nữa. Hướng đầu giường về phía block đá đã đặt trước đó. Thêm 2 block tạm ở hai đầu giường. Mỗi bên đặt thêm một chiếc cửa sập. Thêm một block tạm ở giữa. Và trên đó là chiếc cửa sập thứ 3. Giờ phá tất cả các block tạm đi. Từ block đá đặt sang bên phải 4 block tạm nữa. Và một block tạm vào phía trong. Sau đó đặt thêm 3 block đá mỗi hướng để tạo thành một hình vuông kích thước 4x4. Đặt thêm vài block tạm nữa để đặt được chiếc giường đôi phía dưới và chiếc phễu ở trên chỉ vào giường. Thêm 2 phễu nữa chỉ vào chiếc phễu đầu tiên để chắc chắn không có viên sắt nào bị rơi mất. Sau đó dùng tường bằng đá quây kín phía ngoài phần sàn 4x4 này. Hãy dùng bằng đá để chắc chắn nó không bị đốt cháy. Hướng đối diện với phễu đặt một block tạm, đổ nước lên trên nó và đập luôn block tạm đi.
Sau đó xây nốt phần tường đá. Chúng ta cần đổ dung nham lên phía trên tường đá này. Vì thế phải làm 2 chỗ để chặn, ngăn dung nham chảy đi lung tung. Nó sẽ rơi vào 2 vị trí đặt đá này. Giờ chỉ cần dùng phiến đá chặn hết các đường dung nham có thể chảy. Sau đó đổ dung nham lên phía trên tường đá ở góc. Cuối cùng làm một con đường để đi lên trên. Kết nối với 3 chiếc giường của dân làng. Sau đó đi bắt 3 anh dân làng. Chờ tới tối phá thuyền đi. Dân làng sẽ tự tìm được đường lên tới giường của mình. Nếu có dân làng bị kẹt, hãy đóng mở cửa sập ở trên. Sau đó phá hết block tạm. Ở ngay block đá đầu tiên đặt một chiếc thuyền và 3 block tạm để đặt phiến đá bên dưới giúp che nắng cho zombie. Dùng block tạm để tạo thành một đường đi vòng ra phía sau thuyền. Bằng cách đó, sau khi dụ được zombie, nó sẽ tự ngồi vào thuyền và không bị biến mất. Nếu con golem đầu tiên xuất hiện ở dưới đất, hãy tiêu diệt nó trước. Và thế là bạn đã có được chiếc máy farm sắt rất đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả. Nó đủ cao để golem chỉ xuất hiện ở phía trên, nhưng cũng đủ thấp để ta chỉ cần với tay là lấy được sắt trong giường.